Ok mọi người, đây là con Marshall Bromley 750. Mình mới vừa unbox ra cho mọi người xem thử coi bên trong nó như thế nào. Con Marshall Bromley 750 với cái công suất hiện nay là 500W và cái cấu trúc loa nó sẽ là 100W bass nhân 2. Cái củ loa chung là 50W nhân 2 và cái củ loa CH짓T sẽ là 50 nhân 4. Thì ở đây á, cái loa này công suất khá là to nhưng với mức giá của con này phải là gọi là thuộc hàng top giá chát 32.900.000 trong cái con loa như thế này. Thật sự thì các bạn nghĩ sao? Mình chưa nói về những thứ khác nha, ví dụ như là về karaoke, về hát hò hay là về những cái gọi là xoay quanh về vấn đề nghe nhạc ha. Con này thì thiết kế kiểu gọi là phải là đậm chất luôn các bạn, đậm chất luôn, kiểu của nhà Marshall. Cái logo Marshall đặc trưng, hình dáng vuông vức giống một cái vali loa kéo Trung Quốc các bạn thấy ha, nhưng mà họ làm sẽ kiểu xịn sò hơn. 4 góc đệm cái cao su rất là chắc chắn và chúng ta sẽ có một cái tay nắm như thế này, kiểu nó giống theo kiểu phong cách gọi là đi bụi camping rồi đi phượt đó các bạn. Thì đây là cái con chất chơi nha các bạn. So với bạc box 720 thì không biết là như thế nào. Không chỉ như vậy ở đó, với cái cân nặng khối lượng của cái chiếc loa này 23,9 kg cho chúng ta một cái viên pin rời như các bạn thấy đầu mình khui đó. Cái cục pin rời thì giống 720 mà nó gom thành hai con lại với nhau thì cục pin thì cũng khá là to đó. Về tay nắm nè cũng kiểu classic, cũng đẹp đẹp, cũng hao hao, nó nhìn cũng chất chơi các bạn, thật sự là như vậy. Ở đây thì chúng ta sẽ có dãy chỉnh nè, flip 1 là input, flip 2 cũng như là chỉnh được cái sound character nè, đó, ốp 1 có đèn nữa nha các bạn, và công tắc nguồn, lẫy chuyển, rất là nhiều thứ hay ho trên cái con này. Ở phía mặt lưng sau á thì chúng ta sẽ có một cái nắp đậy. Đây, cùng với mình coi thử coi nắp đậy có gì. Cái nắp đậy trong phía sau chúng ta sẽ có một cổng USB-C là để sạc ngược ra, như hình như là không có cắm USB mà để nghe nhạc được nha. Này là sạc ngược ra thôi. Cổng RCA và một cổng là DC Gen AX out. Ví dụ chúng ta muốn kênh hai con loa này với nhau để hát karaoke qua jack 3.5 giống như gọi là bật Gen giống trên JBL vậy đó. Ở dưới đây thì chúng ta sẽ có một cái input 1 và input 2 dành cho các bạn nào cắm guitar, cắm mic, nhưng mà con này là đạt cái cổng là XLR gần như là giống bạc box 720 vậy các bạn. Cái cổng nó thì sẽ khá là tiện, chúng ta cắm jack Canon, XLR và 6 ly đều được hết nha. Vì lý do con này có đạt tiêu chuẩn IP54 nên là phía sau hai cái hộc đều có cái nắp che đậy hết, kháng mưa cũng khá đó các bạn. Thì ở đây mình thấy được cái một màn bass khá là to ở phía sau lưng, cũng như là cái bánh xe, pin, một cái loa phía sau nữa. Vì họ công bố là con này âm thanh 360, nhưng mà thật sự đối với mình thì 360 cũng không đáng lắm, nhưng mà tùy sở thích thôi. Năm hai bên nữa nè. Con này 24 kg cũng tương đối mà nó nhỏ gọn, thật sự là rất nhỏ gọn. Giá bán con này bên mình đang bán hàng Á chính hãng, anh em nào cần muốn trải nghiệm cứ ghé cửa hàng mình để trải nghiệm thử nha. Cùng với mình coi cái con này ở phía ngoài trời. I've been treading water.
picking up the parts of